Quán ăn phở Lovers hân hạnh tài trợ cho tập phát sóng lần này. Phở Lovers là một trong những cửa hàng ăn được biết đến với những bữa ăn ngon, đẹp mắt và trên hết là giá cả hợp túi tiền. Bạn muốn thưởng thức những món ngon đặc sắc của Việt Nam và Thái Lan? Xin mời ghé qua hai chi nhánh của Phở Lovers ở thủ đô Kwasho, tại phố Tam Ca và Fort Tova. Chào mừng mọi người đến với chương trình The Measure of Success, hay còn được gọi là thước đo của thành công. Ở chương trình này, chúng ta sẽ cùng trao đổi với các khách mời là những người có danh có tiếng hoặc là chuyên gia trong các lĩnh vực mà họ đang theo đuổi, như là tài chính kế toán, công nghệ thông tin hoặc là về nghệ thuật. Hôm nay khách mời của chúng ta là bạn Ola Nguyễn. Bạn có thể giới thiệu cho mọi người biết một tí về bản thân mình? Mình tên là Ola Nguyễn. Mình nói trước là mình nói tiếng Việt rất là kém, vì là mình lớn lên ở Ba Lan và mình không biết, mình vốn từ của mình rất là ít nên Ola xin lỗi từ đầu. Ola có 23 tuổi và năm nay là 24. Ola nấu ăn, chắc là mọi người biết mình từ vô đầu bếp, nhưng mà Ola bây giờ làm cái khác nữa. Nói chung là Ola nấu ăn với ở trên internet, với ở trên TV nhiều. Tên thật của Ola là gì nhỉ? Minh Tâm. Ola đến Ba Lan từ những năm mấy tuổi? 6-7 tuổi. Mọi người thường biết đến Ola là được giải nhất của MasterChef năm 2018 ấy. Thì tại sao Ola lại chọn thi chương trình này? Vì là Ola lúc đấy là ở hình như năm thứ 2 của đại học, mà Ola không thấy là Ola thích cái đấy lắm, và Ola lúc đấy xem nhiều những cái chương trình, xong là Ola nghĩ là trời ơi, vô đầu bếp Ba Lan sẽ quá, mình có thể thắng được. Xong là Ola gửi đến casting, xong là sau là Ola trong chương trình đấy. Dạ. Nhưng mà ban đầu thì Ola nghĩ mình là một người nghiệp dư, hay là đã có những kỹ năng cần thiết để đi vào các vòng sau như là Ola bảo không? Không, Ola không bao giờ nghĩ là Ola có thể đạt giải nhất. Nghĩa là Ola không nghĩ là Ola có thể đạt giải gì cả. Ola chỉ là hơi chán thôi. Ola làm tốt nhất là mình có thể, tất nhiên rồi. Nếu mình thắng thì rất là hay, nhưng mà không thắng thì cũng không làm sao cả, vì là Ola lúc đấy vẫn còn rất là trẻ, nên là không cần nhiều tiền lắm, hoặc là không cần cái gì lắm. Mình nghĩ là cái đấy cũng giúp mình để kiểu là mình thắng, vì là Ola không stress lắm. Ola còn nhớ một cái trải nghiệm thú vị gì trong chương trình không? Ola có nhiều trải nghiệm, nhưng mà Ola nhớ nhất là Ola được gặp nhiều người mà nấu ăn. Ola được gặp rất là nhiều người nấu ăn mà người ta nấu cho những cái bếp nổi tiếng, và người ta làm ra rất là nhiều tiền, và người ta rất là tốt vào cái gì mà người ta làm. Ola được gặp một cái cô mà trước cô ấy cũng làm kiểu là office thôi, nghĩa là làm trong từ 9 giờ đến 17 giờ ở trong những văn phòng. Xong là cô đấy thấy là cô thích nấu ăn, xong là bây giờ là cô là một trong những người nấu ăn giỏi nhất trên thế giới. Ola gặp được cái cô đấy từ Pháp. Với tất nhiên là đến semi-final bán kết thì mình được đi sang Singapore, và Ola chưa bao giờ đi sang Singapore. Chương trình tài trợ nên mình được ăn được những cái restaurant rất là hay, và được vào những cái chỗ mà cái người bình thường không vào được. Đấy là rất là hay. Chung kết thì mình đã nấu món gì nhỉ? Mình làm nhiều đồ ăn hơi Việt, hơi Tây. Mình làm hình như lưỡi lợn cùng với rau răm, với cái gì nữa nhỉ? Là quên rồi, nhưng mà nói chung là có rất là nhiều accent Việt Nam. Nhưng mà mình tò mò là ở đây người Ba Lan hoặc là người châu Âu nói chung ấy, họ thường rất là sợ các nội tạng ấy, họ vẫn ăn được lưỡi à? Nghĩa là đấy là tất nhiên là đấy là chương trình, nên những cái người ở trong jury người ta biết ăn những cái thứ đấy. Ola nghĩ là Ola chọn cái đồ ăn đấy vì là Ola thấy là đấy là sẽ làm sốc cho người khác. Tất nhiên là người Ba Lan thích ăn cái đồ kiểu là ít rắn hơn này, nó mềm hơn này, nên Ola phải kiểu là Ola phải làm cho những cái lưỡi nó mềm hơn và làm theo vị của người Tây, nhưng mà có một cái gì khác để cho người ta sốc. Mặc dù mình có quốc tịch là Ba Lan ấy, nhưng mà mình bên ngoài nhìn vẫn rất là châu Á và rất là Việt Nam ấy. Thì Ola có gặp cái sự khó khăn gì đấy trong chương trình không? Ola không, nhưng mà mình nghĩ là mình biết bạn nói về cái gì. Tất nhiên là qua chương trình có nhiều người viết là Ola không phải là người Ba Lan nên đáng lẽ không được
thắng cái chương trình đấy. Nhưng mà mình có quốc tịch Ba Lan và theo mình nghĩ là hình như trong cái regulamin đấy, trong cái điều lệ của cái chương trình đấy là viết là chỉ người có thể có quốc tịch Ba Lan. Ola có quốc tịch Ba Lan nên Ola không nhìn problem nào cả. Nếu mình ok với mình thì không làm việc làm sao cả. Nhưng mà Ola phải không có bị một cú sốc gì đấy về những cái sự phân biệt hoặc là những cái bình luận khiếm nhã phải không? Tất nhiên là hơi buồn, nhưng mà lúc nào cũng sẽ có như thế, kiểu là ai thắng sẽ cũng có người thích là kiểu là người đấy thắng, có người không thích là người đấy thắng, nên mình nghĩ là đấy là cái chuyện rất là natural. Thì Hoàng cũng được biết là sau chương trình đấy thì bên sản xuất cũng tài trợ Ola xuất bản một cuốn sách. Thì cuốn sách này là về gì nhỉ? Về nấu ăn. Nhưng mà nó là về ẩm thực châu Âu hay là Ba Lan? Cuốn sách tên là Mozaika Smakov, nghĩa là nhiều thứ vào một cái mozaika là cái Ola không biết đa dạng. Vâng, chắc thế. Cái quyển sách về nấu ăn Ola cũng không biết, ở trong đấy là cũng có nhiều cái thứ châu Á, nhưng mà lúc đấy là Ola viết cái quyển sách đấy là 3 năm trước rồi. Lúc đấy là Ola rất là Ola thích nấu ăn kiểu khác, và lúc đấy là có nhiều cái accent, có nhiều cái thứ từ châu Á. Tất nhiên là có phở này, có Sài Gòn Ski. Có Sài Gòn Ki, nhưng mà không chỉ, vì là Ola nghĩ là những cái phở và Sài Gòn Ki là người ta biết làm như nào rồi, còn mình cái làm cái gì kiểu của mình cơ. Nói chung là Ola không thích cái sách đấy lắm, vì là Ola nghĩ là không ai có bằng đấy thời gian để nấu ăn trong bếp. Nhưng mà trong tương lai thì Ola có muốn xuất bản một cuốn sách tiếp theo không? Ola nghĩ là có thể, nhưng mà Ola chưa biết là bao giờ. Nói chung là từ sách thì không có nhiều tiền lắm đâu, nếu không phải là bestseller thì bây giờ ít người đọc sách nữa rồi. vì là đấy là sách, nhiều người bây giờ không có thời gian để đọc sách lắm, mà nếu có thì người ta đọc trên internet hoặc là lấy cái ebook. Nói chung là có rất là nhiều thứ ở trên internet rồi, nên người ta bây giờ ít in sách. Nói chung là 12.000 bảng hoặc là 10.000 bảng là rất là nhiều rồi. Câu hỏi cuối cùng của cái mục MasterChef này thì Ola đã được và mất gì sau chương trình? Ola đã được rất là nhiều bạn. Ola được rất là nhiều mối quan hệ, và tất nhiên là nhiều memories, nhiều. Ola chưa bao giờ được sang Singapore, Ola đã được sang Singapore rồi. Nói chung là nhiều cái thứ mà Ola chưa nghĩ là Ola có thể đi hoặc là khám phá được, mà Ola đã được làm cái đấy rồi. Vậy là Ola thích trải nghiệm nhiều hơn các nền văn hóa. Và Ola được mất cái gì á? Mất thời gian. Mất thời gian. Vì là lúc đấy quay cũng rất là còn lâu. Thì hiện tại Ola đang giữ những cái vai trò gì? Hiện tại là Ola đang làm nhiều cùng TV và nhiều cùng internet. Ola có thể gọi là influencer, nhưng mà Ola rất là lười, nên Ola không biết là có phải là gọi được influencer được không. Mày nghĩ là đúng là một người ảnh hưởng đến cộng đồng. Chắc thế. Và Ola có chương trình của Ola nấu ăn. Ola là nấu kiểu là làm những cái live cooking, nấu ăn trực tiếp ở trên những cái party, những cái events của những công ty. Nói chung là Ola làm nhiều cùng camera. Thì cái chương trình mà Ola đang dẫn là phát sóng trên đài truyền hình nào? TVP2 ạ. Tên chương trình là gì, có thể bảo cho mọi người xem không? Hai cái season trước là tên là Svakishveta Popolsku, vì là hai season trước là mình không ra được từ Ba Lan, nghĩa là không đi ra được nước khác để khám phá được. Chương trình của Ola tìm những cái người mà hoặc là tìm những cái quán mà người ta nấu ăn đồ ăn của nước khác, như kiểu là đồ ăn Ấn Độ này, mà người Ấn Độ thật nấu ăn. Ola tìm những cái người đấy, xong là nói chuyện với người ta, xong là nấu ăn với người ta, xong là ăn của người ta, xong là nói chung là tập nào cũng có một nước khác. Sau 2 mùa là hết người rồi. Hoàng cũng được biết là Ola có kênh YouTube riêng, thì Ola có thể giới thiệu cho mọi người biết. Ola nấu ăn ở trên YouTube, tên là Ola Nguyễn, và Ola nấu nhiều thứ ở đấy, nhưng mà bây giờ Ola hơi lười, lên hình như từ một tháng rồi không có gì ở trên cái kênh đấy. Ola có viết blog không? Không ạ. Chỉ có Instagram thôi. Bên cạnh đấy thì Ola cũng là một content creator, người tạo ra những cái nội dung. Thì công việc này nó như thế nào? Công việc này hơi khó, vì là Ola rất là lười, và nếu mình là content creator thì mình phải ít nhất là 2 lần trong một tuần phải post, phải cho mọi người biết là mình đang làm gì. Thì thường Ola sẽ làm gì trong cái việc này? Ola viết làm bài, gì viết bài hay là tạo Ola ra làm nhiều ảnh, Ola làm nhiều video ngắn, Ola tạo ra những công thức, xong là Ola viết là
hey, cái này rất là hay này, chỉ có 15 phút nấu ăn thôi nhưng mà rất là ngon. Và như thế thôi. Vâng. Thì thường những công thức đấy là do Ola tự suy nghĩ ra hay là dựa trên một cái cụ thể nào đấy? Không có công thức nào mà là kiểu là mình tự làm ra được, vì là công thức nào cũng có rồi ấy. Nếu mình có bánh nào mà mình rất thích ăn, xong là kiểu là mình làm, vì lạ mình có thể có công thức đấy nhưng mà lúc nào mình cũng làm cái nào khác hơn để cho mình thích ăn cái đấy. Nên nói chung là công thức nào cũng có Ola, nhưng mà nó không khác bằng những cái công thức khác lắm ở chợ, công thức khác đâu. Thế thì có sự đặc biệt gì giữa công thức của Ola và những người khác? Mình nghĩ là không phải là về công thức mà đấy là về người. Vì là người ta không xem là chỉ là về nấu ăn thôi, và người ta không xem, người ta ai cũng nấu ăn được, ai cũng kiểu là ở trên Instagram hoặc là ở trên internet có rất là nhiều công thức rồi. Người ta thích xem mình xem Ola vì là Ola kiểu là buồn cười, hoặc là Ola nói về những cái thứ rất là quan trọng thì người ta sẽ xem và người ta sẽ thích xem cái đấy. Vui vẻ và năng động. Mình không biết. Nhà hàng Phở Lover hân hạnh đồng hành cùng tập phát sóng này. Hoàng cũng được biết là Ola học trường SGH về ngành tài chính. Thế thì tại sao mình lại sang một cái hướng về nghệ thuật hơn? Ola không biết, vì là ngày xưa lúc cấp 3 thì Ola nghĩ là mình sẽ là làm việc trong tài chính và kế toán. Ola nghĩ là cái đấy là hay, là Ola ra trường là Ola sẽ là business woman. Nhưng mà đời sống thật ra là cũng không phải như thế. Đại học ở Ba Lan nói thật là nó không phải là rất là cao cấp ở SGH, ở trong những cái trường như thế. Sau năm thứ nhất, sau năm thứ hai là người ta đã đi làm việc rồi. Và Ola sau năm thứ hai Ola thấy là Ola hình như không làm việc lắm được ở trong văn phòng như thế. Vì là Ola trước làm việc ở trong văn phòng của bác của Ola, và Ola thấy là Ola là người làm việc kém nhất trên đời. Nên Ola thấy là hình như không phải là cái thế giới này của Ola. Chắc là không hợp với công việc công sở. Thế thì Ola nghĩ là mình chọn nghề hay nghề chọn mình? Ola nghĩ là Ola chọn nghề, vì là Ola nghĩ là sau cái SGH là Ola có thể vào công ty cũng được, không sao cả. Phải làm thì Ola chắc cũng làm được. Nên mình nghĩ là mình chọn việc. Thế thì cái cơ duyên nào đã đưa Ola với cái việc nấu ăn? Là do mình đam mê từ nhỏ hay là do ba mẹ truyền cái sự đó cho mình? Mình rất là thích ăn. Bố mẹ con Ola con nấu ăn tốt lắm không nhỉ? Cũng được. Cũng được thôi, nhưng mà Ola có gia đình rất là to ở đây. Người Việt nói chung là có gia đình rất là to. Từ bé là Ola đi ăn cỗ nhiều, nên Ola rất là thích ăn. Và Ola tất nhiên là vì là mình là con gái, mẹ bắt Ola kiểu là rửa bát này, hoặc là phải biết nấu cơm này, như thế thì Ola cũng rất là thích làm những cái thứ đấy. Sau là rất là tự nhiên thôi. Vì là mình thích nấu ăn, rất là thích nấu ăn, nhưng mà bố mẹ mình thì không biết làm những cái món mà mình thích thì mình phải tự làm cho mình. Thì thường ba mẹ chỉ nấu đồ Việt thôi. Vâng. Thì Ola sẽ tự nấu những cái món nước ngoài khác. Thì nếu ví cái bếp như là một cái phòng thí nghiệm ấy, nơi mà các chất xúc tác phản ứng với nhau, những cái phản ứng hóa học xảy ra, thì Ola nghĩ là trong những cái công thức nấu ăn ấy, nó có một cái phản ứng hóa học gì đặc biệt không? Ví dụ có thể là bột mì, công dụng của nó khi mà tác kết hợp với những thứ khác. Cái nào cũng có phản ứng cả, cái nào cũng có phản ứng. Và vâng, đấy rất là quan trọng là mình biết là nếu mình cho bột mì vào chỗ này thì nó sẽ làm như này, hoặc là nếu mình kiểu là có cái sauce để cho nó sốt hơn, kiểu là để nó đặc hơn thì mình phải cho vào bột mì vào một tí này. Vì là nếu mình cho vào bột mì một tí xong là ngoáy thì cái đấy là sẽ làm ra sốt đặc hơn. Nên nói chung là mình nghĩ là rất là quan trọng. Và mình ngày xưa đến bây giờ mình rất thích biết tại sao mình làm cái này, tại sao mình phải làm cái này. Vì là ngày xưa Ola có công thức, nhưng mà Ola không bao giờ đọc công thức đến cuối cả, vì là Ola không thích đọc công thức. Và Ola có lúc là Ola cái công thức thứ nhất mà Ola đọc ra ấy, Ola không nghe cái công thức đấy. Ola cứ tưởng là mình biết tốt hơn. Xong Ola mix tất cả, nên xong là không biết tại sao nó không ra cái gì cả. Vì là Ola không nghe cái công thức. Thì các phản ứng hóa học chỉ xảy ra khi mình kết hợp đúng các chất hóa học, hoặc là chất đúng các nguyên liệu với nhau. Vâng, và Ola thích biết về những cái đấy. Vì Ola nghĩ là nếu mình không biết là mình làm gì thì rất là khó. Nhưng mà Ola muốn tự tìm tòi ra chúng, hay là Ola sẽ chọn tìm hiểu nó qua những cái phim ảnh hoặc là người khác truyền đạt lại cho mình? Tùy thôi. Nếu Ola có cái nào mà Ola thích mà làm thì
bình thường là Ola thích làm cái đấy, xong là Ola tự nhìn thấy bằng mắt của mình là ok, nếu mình làm như này thì mình sẽ bị là như này, xong là vâng. Ola đã bao giờ nghĩ cái bếp ngoài cái phòng thí nghiệm ra ấy, thì cái bếp có thể là một cái nơi kinh doanh không? Không biết tại sao người Việt Nam ở Ba Lan người ta thích mở kiểu là thích nấu ăn như thế, nhưng mà nói chung là Ola nghĩ là nếu để có quán và quán làm việc làm ra nhiều tiền ấy rất là khó, một trong những cái việc khó nhất trên thế giới. Nếu mà nó khó thì nó khó ở cái cạnh kinh doanh, nhưng mà nếu mà Ola đứng ở vị trí một người chef cũng khó vì là không chỉ là mình làm bằng chân tay cả ngày đứng 15, 12, 13 tiếng ở bếp, mình vừa phải làm sếp của người ta này, mình vừa phải biết bao nhiêu thời gian này, mình nếu có nhiều người đến thì nói chung là rất là khó để quản lý được một cái bếp. Vâng, như cái độ kiên nhẫn mình cũng phải tốt. Vâng, vì mình vừa quản lý người và vừa quản lý thời gian, vừa quản lý nguyên vật liệu. Vâng, rất là khó. Thì nếu chọn giữa việc nấu món ngon hoặc là nấu một cái món đẹp thì Ola chọn cái nào? Món ngon. Món ngon tất nhiên là mình không chỉ ăn bằng mồm và mình cũng ăn bằng mắt, nhưng mà nếu mình cho vào mồm mà nó không ngon thì ăn làm gì? Thích tự nấu hay ra ngoài ăn? Mình thích ra ngoài ăn. Tại sao? Vì là mình thích người ta nấu ăn cho mình. Nhưng mà mình có hay nấu không? Nếu là nấu cho bản thân mình ấy. Tất nhiên là mình phải nấu nhiều rồi, vì là đấy là công việc của Ola, nhưng mà nếu mình không cần nấu thì Ola thích khám phá nhiều hơn. Ola cũng thích là biết là có cái gì mới, có cái gì hay mình có thể ăn được, xong mình có thể tự làm ở đấy ở nhà được. Thích nấu món khó hay món dễ? Ola bây giờ thích nấu món dễ hơn, nhưng mà ngày xưa là Ola rất là thích món khó. Nói chung là trong cái sách đấy thì mà Ola viết thứ nhất đấy, có nhiều cái đồ khó lắm, không biết Ola không biết là có ai có bằng đấy thời gian để làm những cái đồ ăn đấy không, nhưng mà Ola ngày xưa thích khó vì là Ola thấy là vì Ola vẫn thích học, lúc đấy là Ola vẫn thích học. Bây giờ Ola biết là đồ ăn nó phải có cái lịch sử của nó phải có cái lượng comfort của nó, cái lượng cái gì mình biết và có thể cái gì mình có thể khám phá được. Thế thì Ola sẽ chọn giữa món ăn truyền thống hay là món ăn hiện đại? Hiện đại đây tức là bị ảnh hưởng bởi những nền văn hóa. Ola nghĩ là vì là nếu Ola đi ra nước khác thì Ola tất nhiên là Ola có thể rất là thích ăn những cái đồ truyền thống rồi, nhưng mà mình nghĩ là hình như mình sẽ chọn cái hiện tại hơn. Ẩm thực giữa châu Á và châu Âu. Ola nghĩ là hình như châu Âu hơn đấy, vì là Ola rất thích ăn đồ châu Á, nhưng mà mình nghĩ là người châu Á có rất là nhiều đồ ở châu Á, nói chung là rất là nhiều hải sản này, rất là nhiều thịt ngon này, rất là nhiều rau, nói chung là cái gì cũng có, nhưng mà mình không biết làm những cái hải sản đấy để cho nó đúng cách làm. Nếu mình học bếp thì mình học, thứ nhất là mình học cái bếp Pháp đã, và ở trong những cái bếp Pháp thì như kiểu cá thì phải hơi chỉ 5 phút ở trên ở nóng thôi, xào thì hoặc là ăn sống, hoặc là ăn nấu chỉ một chút thôi, hoặc là ăn cái gì nhỉ, ăn vịt thì phải hồng. Hình như người Việt Nam hơi sợ cái đấy, và mình ở người Việt Nam có cái kiểu cách ăn khác, người ta rất thích như kiểu là càng cứng càng tốt đấy. Thì Ola thấy là mình hình như thích đồ ăn châu Âu hơn, mình thích bơ hơn. Ở đây có một số cuốn sách của các quốc gia ở châu Âu ấy, thì có quốc gia nào mà Ola thích về ẩm thực không? Tất nhiên là Pháp này, Ý rất là thích, Portugal rất là hay, Portugal có nhiều hải sản. Mà giữa Pháp và Ý ấy, thì sao? Mình nghĩ là mình thích Pháp hơn đấy, vì là người Pháp nó có khó, người ta làm khó hơn đấy, còn kiểu là nếu mình đi sang Ý thì người ta chỉ cho một tí kiểu là macaron hải sản, một tí cà chua đấy là cái nếu mình trả tiền rồi thì mình thích là người ta làm cho mình tốt và cầu kỳ. Giữa ẩm thực Ba Lan và Việt Nam thì chọn cái nào? Mình nghĩ là ẩm thực Việt Nam, mình rất là thích ẩm thực Việt Nam. Mình không nghĩ là bây giờ mình sống tự ấy thì mình cũng làm kiểu là đồ Việt Nam cho mình, nếu mình cần ăn cái gì thì mình ăn cơm. Nhưng mà ẩm thực Việt Nam ở Việt Nam hay là ẩm thực Việt Nam ở Ba Lan? Ola có một lần về Việt Nam kiểu là một mình rồi, nhưng mà Ola chưa bao giờ kiểu là đi kiểu là tự ra quán xong rồi tự đặt cái dạng này, nên Ola không biết. Mình nghĩ là hình như ẩm thực Việt Nam ở Việt Nam vì là ở đấy có nhiều thứ ấy,
Nhưng mà cái chỗ nào mà có máy làm lạnh Máy lạnh. vâng, vì là Ola rất là không thích lúc Không nóng. thích nóng. Thì khi mà mình thưởng thức đồ ăn ấy thì nó cũng liên quan tới atmosphere, Đúng rồi. không gian và Đúng cái rồi, âm không nhạc gian, và vâng. con người. Chọn giữa đồ ngọt và đồ mặn. Ola thích đồ mặn hơn. Nhưng mà Ola có hay nấu đồ ngọt không? Ví dụ như bánh, chè. Tất nhiên đó, Ola rất thích làm bánh, nhưng mà mình nghĩ là nếu mình ăn cả đời một cái thứ thôi là chắc là đấy là đồ mặn. Thế thì nếu mà bắt buộc phải chọn một món mà ăn từ đây tới suốt đời á, Ola sẽ chọn món gì? Ola nghĩ là Ola sẽ chọn fritki. Khoai tây chiên. Khoai tây chiên. Tại sao? Khoai tây chiên vì là Ola rất là thích ăn khoai tây chiên. Ola không biết tại sao nhưng mà Ola rất là yêu khoai tây chiên. Khoai lang chiên thì được không? Cũng được nhưng mà khoai lang nó hơi ướt nếu mình chiên. Giữa đường hay muối? Mì chính. Tại sao mì chính? Bởi vì mọi người hơi sợ mì chính đấy, những người nước ngoài. Ola nghĩ là nếu mình biết nói cho người ta là cái này nó không phải là kiểu là độc lắm hoặc là không phải làm sao thì người ta sẽ biết. Tất nhiên là cùng mì chính thì cũng không phải là mình cho càng nhiều mì chính là càng ngon gì cả, vì nó không phải như thế. Mình cho một ít mì chính là ok rồi. Ola nghĩ là phải biết dùng mì chính và biết dùng đúng cách đúng và cách. nó hiệu quả. Tại vì mọi người vẫn sợ đường ấy, người ta hoặc là người Ba Lan hoặc là người châu Âu ấy thường nấu ăn món mặn ấy họ không bỏ đường. Ola có hay bỏ đường không? Không, vì là Ola thích, nếu Ola đã ăn cái gì là Ola thích 100% của cái đấy. Nhưng mà ở trong quán, ở trong khó làm không có đường, không có muối lắm. Ít đường, ít muối lắm, không khó lắm. Không có ai ở trên bếp là có bằng đấy thời gian kiểu là để cho bằng đấy thời gian để cho ít muối hơn hoặc là ít đường hơn cả. Nên Ola không cần cái đấy. Một sự lựa chọn cuối cùng là giữa tiền hay đam mê? Khó quá nhở. Ola không biết vì là Ola cũng biết là đam mê rất là quan trọng. Mình nghĩ là tùy thôi, tùy theo ai thôi. Mình nghĩ là bây giờ là Ola, trong khi Ola thích có đam mê hơn là tiền. Nếu mình không có tiền và không cũng đam mê, không bị làm sao cả, không ai kiểu là không mình chỉ là người bình thường thôi cũng không làm sao cả, nên Ola nghĩ là chẳng cái nào cả. Theo Ola thì người Ba Lan thích món nào của người Việt mình? Bún bò này, Bún bò Nam Bộ. cái gì là cái gì thịt. Nhưng mà bún bò Nam Bộ ở đây là như thế nào? Ola cũng không biết nữa vì đây không phải là món yêu nhất của Ola. Cái gì người Ba Lan thích phở nữa này, người Ba Lan thích nem, những cái đồ mà người ta bán bình thường ở trong những cái quán là người ta Ba Lan thích. Nói chung là đấy là những cái đồ ngon. Ola có thể giúp Hoàng giải thích từ Sài Gòn ski không? Trong tiếng Ba Lan nó có nghĩa gì? Sài Gòn kia là nem rán. Nhưng mà trong tiếng Ba Lan nó cũng có nghĩa là lộn xộn. Không, Sài Gòn. Ôi giời ơi, nhiều cái thứ lộn xộn lắm. Đấy là Sài Gòn. Thì phải chăng là cái nem mọi người gọi là Sài Gòn ski á, thì từ cái từ đấy không? Sài Gòn kia không phải là Sài Gòn ski. Nhưng mà nó phải xuất phát từ cái từ đấy không? Ola không biết. Nhà hàng Phở Lover hân hạnh đồng hành cùng tập phát sóng này. Nếu chọn giữa một cuộc sống cố định hoặc là một tự do như hiện tại thì Ola sẽ chọn cái nào? Công việc ổn định và một công việc tự do. Ola không biết vì là Ola mới nghĩ về cái đấy, vì là nói chung là có thể Ola có lúc rất là mệt vì là Ola phải đi nhiều chỗ. Có lúc Ola rất là cần cái đấy, cần cái sự ổn định. Nhưng mà Ola nghĩ là hình như Ola thích cái tự do hơn vì là Ola nghĩ là nếu Ola phải làm ở trong công ty thì chắc là ngày nào Ola cũng đến muộn. Nói chung là Ola lúc đi học thì ngày nào Ola cũng đến muộn, nên Ola không nghĩ, mình nghĩ là mình sẽ không làm được cái đấy. Mình nghĩ là mình sẽ không làm đến cuối cuộc đời của mình cái việc mà mình đang làm bây giờ. Và chắc là sẽ có lúc mà Ola phải đi vào công ty thì cũng không làm sao cả. Ola sẽ tìm bạn, xong là mình tìm cái gì mà mình thích trong cái công ty đấy. Nào mình có thể dạy được cùng cái cười là mình đi vào cái chỗ mà mình sẽ thích. Thì Ola thích trải nghiệm á, thì sẽ thích đi du lịch. Thì nếu như mà dịch Covid nó bớt đi thì cái quốc gia nào Ola muốn đặt chân đến đầu tiên? Hình như Barcelona. Của Tây Ban Nha. Tây Ban Nha, vì là Ola rất là thích những cái đồ ăn của người ta. Ola nghĩ là Ola được trải nghiệm món nào chưa? Rồi, nhưng mà chỉ ở Ba Lan thôi. Nói chung là ở đâu cũng hay nếu mình có kiểu là mình có người tốt. Ẩm thực của Tây Ban Nha rất là thú vị. Chắc là món paella, chắc là Ola ăn. Paella cho những người mà không biết là paella là cái kiểu là cơm rán cùng hải sản. Ola không thích cái đấy lắm. Không thích à? Đó là món đặc trưng nhất của Tây Ban Nha. Mình biết rồi nhưng mà mình thích ăn cơm Việt Nam hơn. Nice. Thế thì món cơm của Ý thì sao? Món của Ý risotto. Risotto thì sao?
Ola cũng không thích cái đấy vì là Ola ngày xưa Ola làm việc ở quán thì Ola phải làm cái đấy rất là nhiều lần nên bây giờ Ola chán rồi. Vậy thì sushi cũng là Sushi cơm. cũng thích, vâng. Ola không biết làm sushi nên nếu ai thích nếu có sushi thì Ola rất thích ăn. Nhưng mà bố mẹ mình không thích ăn sushi vì là nói chung là người Việt hình như không thích ăn đồ sống lắm đấy. Nên Ola không trải nghiệm được cái nhiều sushi ở nhà. Thì Ola là một người năng động như vậy ấy, nhưng mà có những khi mà bị tụt mood hoặc là bị thiếu năng lượng ấy, thì Ola phải làm gì? Bây giờ là Ola chỉ là ngồi nằm trên giường, xong là Ola nghĩ là bao giờ mình có lại có energia lại thôi. Nói chung là Ola đi nhiều, xong là Ola sau nghỉ nhiều, nó không tốt cho người đâu, nó không ấy đâu. Cuộc sống hiện tại của Ola không có được cân bằng, không được cân bằng, không được cân bằng gì cả. I have like so many problems because I can't manage my time. Thì đối với Ola, định nghĩa thành công là gì? Ola nghĩ là nghĩa thành công là mình chỉ là vui với đời sống của mình thôi. Vì là mình không, nói chung là mình không cần nhiều lắm. Mình phải biết là mình bây giờ đang sống ở cái thời mà không có chiến tranh gì cả, không có làm sao cả. Mình thích đi đâu thì mình có thể đi được. Ola hôm nay mới đặt vé sang hình như Tây Ban Nha 500 euro. Đấy là không phải nhiều lắm. Hay đi hay ấy. Nói chung là không nhiều lắm. Nên mình nghĩ là mình chỉ cần hình như vui với đời sống của mình thôi. Mình nghĩ là cái đấy là rất là quan trọng. Và để có bạn này, có gia đình này, ai cũng nghĩ là kiểu là có đam mê hoặc là có công ty to hoặc là có, nói chung là nhiều tiền. Cái đấy nó không phải quan trọng lắm, vì là mình có nhiều tiền để mình vui, mình có cái này để mình vui. If you have like a good support system, then it's not very like hard to find happiness. And I just think that people just don't really care about it. They just think it is like, you know, when you're happy, then you're happy. Nhiều người, ai cũng có nhà để ở, ai cũng có việc làm, và mình tìm cái gì, mình có cái support system, mình có bạn, mình có gia đình để mình có thể lúc nào cũng biết là mình có thể được vui. Vậy là thước đo thành công của Ola là sự vui vẻ và hạnh phúc. Tất nhiên là kiểu là cần tiền hoặc là tất nhiên là cần việc làm, nhưng mà bây giờ là rất là dễ rồi. Nếu mình có bạn hoặc là nếu mình có cái strong support system thì người ta sẽ giúp mình. Nếu mình không vui thì mình biết là đấy, mình chỉ cần gọi bạn đến thôi, hoặc là mình chỉ cần gọi mẹ hoặc là ai. Đấy là cái rất là quan trọng. Loneliness, you know, it's a very big problem now. I just think that, you know, people sometimes are lonely and they think that, you know, it's not a problem, but it's a very big problem. You know, if you're 20 something, it's, you know, it's very hard to find, you know, a good friend and that you're vibing with, you know that they know you. So I just think that a good support system, you have like everything okay in your mind. You know, if you need therapy, go to therapy for this, and I think it's a success, you know. If you have everything okay in your mind and if you're happy with yourself. Mình cần phải hạnh phúc với bản thân mình trước. Thì nếu như Ola đánh giá bản thân mình ở sự nghiệp ấy, thì Ola được bao nhiêu điểm trên thang 10? Ola rất là lười, nên Ola nghĩ là 3 điểm trên 10. Vì là Ola không thích những cái đồ mà Ola làm. Nói chung là không biết là đấy là cái thứ của nghệ sĩ và những cái người làm content, nhưng mà Ola thấy là hình như bây giờ là Ola tìm cái phía mới để làm. Chắc là nó có sự gò bó với công việc hiện tại. Nó có sự nghĩa là kiểu là Ola lớn lên rồi, ai kiểu là nói chung là ai cũng trong cái đời của mình, không ai là một cái người trong đời của mình. Mình đi qua đời sống là mình là người khác. 2 năm trước là Ola người khác rồi, 1 năm trước là Ola là người khác. Ola lúc nào cũng kiểu là đổi ấy. Nên bây giờ Ola thấy là bây giờ những cái thứ mà mình làm là chưa đúng với Ola lắm ấy. Mình nghĩ là mình phải đổi mấy thứ. Thế thì trong tương lai Ola nghĩ mình sẽ thích ở một vị trí nào hoặc là một công việc nào? Ola cũng chưa biết, nhưng mà Ola nghĩ là Ola sẽ làm sản phẩm nào của Ola. Chứ kênh YouTube hiện tại chưa phải là một sản phẩm của mình tự hào. Có một lúc là Ola là tự hào, nhưng mà nói chung là Ola bình thường là Ola không thích những cái đồ mà Ola làm ra. Không biết là vì là đấy là những cái thứ mà kiểu là những cái người làm content nó bị như thế, nhưng mà Ola không thích những cái nhiều cái thứ mà Ola làm ra. Nếu đánh giá về sức khỏe của bản thân mình thì Ola thấy nó thế nào? Về sức khỏe về tinh thần đó. Sức khỏe tinh thần. Bây giờ Ola là khoảng 8 trên 10, vì là Ola mới về từ thành phố khác, Ola mới đi chơi với bạn. Bình thường thì Ola nghĩ là
chắc là 5/10 thôi. Ola phải làm việc trên cái đấy. Ola rất là lâu lắm rồi Ola chưa kiểu là ngồi một chỗ xong Ola nghĩ là mình làm cái gì là mình vui. Còn về đánh giá cho những cái hoạt động cộng đồng mà mình đã tham gia hoặc là đang tham gia, Thì sao? bao nhiêu điểm? Mình có góp ích gì cho cộng đồng nhiều không? Ola không biết, hình như không lắm, nên chắc là 1/10. Vì là Ola không có bạn kiểu là Việt Nam mà kiểu là sang đây du học hoặc là gì cả. Ola chỉ có bạn kiểu là sống ở đây thôi. Và Ola cũng rất là kiểu là bận đấy. Có lúc Ola rất là bận lên, nói chung là hình như không tốt lắm ấy. Ola lớn lên ở Ba Lan ấy, thì Ola thấy môi trường sống ở Ba Lan như thế nào? Ola lớn lên ở Ba Lan, Ola thấy là mình có thể lớn lên ở nước khác được. Vì là Ba Lan không, nói thật là Ba Lan không phải là những cái nước kiểu là giàu lắm, hoặc là những cái nước là mà kiểu là rất là phát triển lắm. Nên có nhiều thứ mà mình có thể chỉnh ở Ba Lan được. Nhưng mà Ola thấy là mình thích Ba Lan. Ola có nhiều bạn và Ola rất là thích những cái bạn đấy, nên Ola thấy là sống ở đây thì cũng ok. Nhưng mà nếu Ola có thể chọn cái nước khác thì Ola có thể đi được. Nhưng mà bây giờ Ola đang làm việc ở Ba Lan nên không đi được lắm. Mình nghĩ là Ba Lan bây giờ qua cái điểm rất là khó ấy. Vì là cái đảng với cái đảng Peace với nhiều cái thứ khác. Nhưng mà mình thấy là mình có nhiều bạn tuổi mình ấy, 23 hay 24 tuổi, người ta khác rồi. Nên mình nghĩ là Ba Lan mai sau sẽ là những cái đất nước mình có thể ở lại đây. Vậy thì nếu mà lời cuối cùng dành đến các bạn mà đang xem mình qua chương trình Ồ Podcast ấy, thì Ola có một lời nhắn gì không? Ola chỉ chúc mọi người là vui và có nhiều bạn thôi. Vì là mình nghĩ là có nhiều mối liên hệ, không chỉ là có bạn để kiểu là làm tiền thôi, mà có bạn để lúc mình buồn thì mình có thể gọi cho người ta và người ta biết là ok, mày buồn thì tao sẽ sang mày và mày sẽ không ấy. Vì là mình nghĩ là bây giờ rất là dễ, kiểu internet này, tivi này rất là dễ để mình không có bạn. Và cái đấy rất là không tốt, vì là mình cần những cái người khác để mình có thể lớn lên được, mình có thể kiểu là học được nhiều thứ. Và không chỉ bạn Việt Nam mà bạn Ba Lan, vì là bạn quốc tế. Vì là mai sau mình không biết là kiểu là bây giờ mình có thể kiểu là chơi với nhau thôi, nhưng mà có thể là mai sau bạn đấy sẽ làm ở những cái công ty mà mình thích làm, hoặc là bạn đấy sẽ làm cái gì khác hay, thì mình có thể học được nhiều từ những cái người đấy. Và người ta sẽ, nếu người bạn bình thường, bạn tốt thì người ta sẽ they wish us the best. Yes. Thì lời cuối cùng thì chúc cho mọi người cũng vui vẻ và hạnh phúc, cũng như là Ola cũng như thế.